Cây này nè, tôi nói với chú đã thấy không? Dạ. Nó còn rễ không chứ còn mình mẻ chết đâu còn, thấy không? Đó, giờ ông thấy biết như vậy. Mà về nó quá to luôn rồi. Thành ra tuổi đời nó mới cao vậy đó. Tái nó thì giờ vậy ra thì sao chín thì chim cò rồi nó về ra nó ăn. Này cái trái của nó nè. Rồi tái đó. Đây, ăn được rồi chứ còn mình giờ nít giờ không ăn chứ hồi đó trèo lên nó ăn đó, chắc chua chua chắc. Nhưng giờ nó còn sống cái đó. Ở trong nó cũng giống như trái sung á ta. Y vậy hả? Nó hơi giống trái sung. Kính thưa quý vị khán giả, thì hiện tại chúng em đang có mặt ở đình Phước Ti của tỉnh Bến Tre. Thì đây là chú Tư, hôm nay chú Tư sẽ giới thiệu về hai cây đa long được công nhận là cây di sản quốc gia để cho mọi người biết rõ em thông tin ha. Thì bên đây là một cái cây đầu tiên là đúng không chú? Cây bển đó là cây gia long, bên đây cây tía. Cây gia long đúng không? Là hai cái đó là hồi trước lập đình đó là đã ông bà đã trồng rồi, nay nó trên 100 năm rồi. Mình nhầm cho vô coi thử cây được không chú? Được. Tận gốc luôn. Vô coi đi. Điều cái cây này thì thường thì tên nó về mạng thì ta nói cây gia long, cây gia tía, chứ còn hồi trước mình trồng là nói cây gia ông, vì là cây gia bà. Nghe kịp không? Còn về của nhà nước thì ông tính là cây gia long, cây gia tía. Cây này nếu mình có biết là nó có một lượt luôn hay là có cây trước cây sau không chú? Cây một lượt luôn. Mà con thấy cây bên kia như nó to hơn cái này đúng không? Cây đó bị gì cái cây này nó ít, người ta nói là cây gia ông, thành ra rau lia nó không có, rễ nó ít, thấy không? Nghe kịp chưa? Mà cái này á là giờ còn rễ không, cái thân mình nó bỏ rồi. Nghe kịp không? Đó, cái gốc nó trong đó đó. Còn đây là bàn thờ mình thờ gì chú? Cái đây là thờ thần nông. Thần nông. Cái này là bàn này là thờ thần nông. Mình bước vô đại không sao? Đâu bình thường không gì hết á. Không có gì. Có chân. Cây này mình được công nhận cây di sản bao lâu rồi chú? Cây di sản là ngày 1 tháng 5 năm 15. Khoảng 7 năm rồi ha. 7 năm. Cây này tuổi đời bao nhiêu lâu rồi chú biết không chứ? Mình hồi cái lúc đó mình không biết, nhưng mà cái tuổi đó là hồi giờ biết tới bây giờ là nó trên 100 năm đó. Chứ còn cái đình này thì hồi lập thì năm 1820. Rồi sau cây gia long này mới trồng ở đây có trăm mấy à. Thì mấy ông giờ xưa nói lại mình nói lại chứ mình đâu có tuổi đâu biết, phải không? Chú giữ đình này xưa giờ luôn. Không có, cái này mới đây à, chứ còn qua cái lớp đó là mấy ông già hết rồi. Có cái chú em hồi nãy đó, chú đó giờ mới giữ đình này. Thì coi cây bên đây. Cây này nó đẹp hơn. Nãy con đi ngang con thấy cây này nó to hơn. Cái cây này là nói chung là về mà di tích hôm đó nay mà ai xuống tham quan là chỉ có nó đẹp nhất của cây này với đâu cây ông này. Tại vì cái cây này con thấy nó rễ nó ăn ra tới ngoài đường đi luôn. Cây này nè, tôi nói với chú đã thấy không? Nó còn rễ không chứ còn mình mẻ chết đâu còn, thấy không? Đó, giờ ông thấy biết như vậy. Mà về nó quá to luôn rồi. Thành ra tuổi đời nó mới cao vậy đó. Khoảng 200 năm không chú? Tên trăm mấy à, chứ chưa 200 năm. 100 mấy mà nó to. Còn cái này mới cái 80, thành ra nó không được vô. Cây đó đúng không? Cây đó là 80 năm à. Thành ra không có vô di sản, 10 năm di sản nó đâu có đủ, phải trên 100 năm à. Thì mấy cưng rộ dòm thấy cái cảnh này giờ mấy cưng biết cái gì, thấy không? Rễ không, thấy không? Nhưng mà có mấy người kia nó chỉ có cái này với đâu ở ngoài Quế mới được cây nữa, đẹp phải không? Cái cây này đẹp hơn rễ nhiều. Cái cây kia em thấy con thấy cái dáng nó hơi suông. Thì bởi vậy người ta mới đặt cái về nhà nước thì ông đặt cây gia long, cây gia tía, chứ còn hồi đình đặt thì cây ông, cây gia bà. Thấy không? Mấy cái cây này là của cây gia hay là của cây? Cái này là họ cho. Họ cho thì đem đi về. Đó giờ em thấy đó, nó ra rồi nó chết rồi đó, thấy không? Cây này hồi xưa giờ có ai dám leo lên trển không? Đâu, bình thường. Leo bình thường chứ không có cái gì. Không có, hồi đó học sinh đồ với hồi mà thời mà cái này hồi đó trường học không có, điều đây nè, học sinh trời leo tối ngày thì chặt, bây giờ rửa lại mới ấy, chứ không mấy cái da này sợ nó té đâu nè, mấy dây gì nè. Nè, không phải tôi chặt bớt cho chứ nè, đây sợ mấy đứa nó vô nó chơi nó đánh đu đồ đó.
Hai cây này xưa giờ có sự tích gì ở đây không chú? Hay là nó bình thường á? Thường chỉ có đình á, chứ cây đa nó đâu có di tích gì, nó chỉ đứng đâu năm là nó di sản vậy thôi, chứ còn di tích là di tích của đình đó thì nó khác. Cái gia đình này thì đình di tích là của thời Máy Chém đó. Máy Chém là chú kể nghe được không chú? Hồi xưa giờ. Đó thì cái bia căm thù tánh đó. Ở đâu, trong đình luôn hả chú hay là? Ở Tánh Lộ á chứ. Hồi xưa là giặc giết bằng Máy Chém ở đó hả chú? Thì hồi trước thì họ nói là đưa Máy Chém về đây, chứ thật sự thì về bên đây mình công nhận là chỉ nó hăm dọa thôi. Cái chỉ đem về đây ta tấn có, chứ cái máy chém thì không có đem về. Thì theo họ biết họ nói họ để thừa là cái máy chém đem xuống đình này mới đem về đình Bình Hòa. Bình Hòa là chỗ mà ngắn giờ đó. Con coi là trước. cái cây thấy không? Dòm thấy. Còn cây mấy này đẹp quá, quá đẹp luôn. Thì bởi vậy ai cũng nói cái da này đẹp. Mấy cô mà đi với mấy đứa em ở Đồng Tháp á, bữa nó về cũng mấy đứa, 10 đứa. Hàng rào này mình xây lúc sau này đúng không chú? Tại vì cái hàng rào này mình xây lúc sau này đúng không? Đâu có, mình rào mới xây có năm mấy 2 năm à. Tại vì con thấy cái rễ nó ăn ra ngoài mà hàng rào mình xây bên trong. Không có, bị gì là nó đi ra ngoài này. Dạ. Cái rễ đó người ta mới chặt bỏ đó, bị gì đất qua đất người ta rồi. Dạ. Thì sau khi người ta mới làm cái hàng rào, thì còn cái hàng rào là của đình làm, còn cái này là của dân. Thành ra nó mới dòm thấy làm cho biết. Cái này mình đâu biết ai trồng đâu đúng không chú? Hồi đó là không biết, cái đó là cái lớp của hồi mấy ông ở giữ đình để trồng, nhưng mà thì mấy ông chủ rồi vậy đó, quản rồi vậy trồng, mà mình không có biết cái sự tích ai trồng. Bị 105 năm mình mới đây mới 6 mấy, còn ta 100 năm đâu có hiểu được. Cái trái của nó mình có làm gì được không chú? Trái nó thì giờ vậy đó thì sao chín thì chim cò rồi nó về ra ăn. Cái trái của nó Rồi trái đó đây, ăn được rồi, chứ còn mình giờ nít giờ không ăn, chứ hồi đó trèo lên nó ăn đó, chắc chua chua chắc, nhưng giờ nó còn sống cái đó. Ở trong nó cũng giống như trái sung á ta. Y vậy hả? Hơi giống trái sung. Nhìn từ xa tàn nó rộng quá. Rộng. Bởi người ta mới nói là đẹp đó. Sốc dữ lắm à. Dạ. Sốc á. Sốc hả? Sốc con sốc á. Dạ. Nãy giờ mấy chú không thấy hả? Không, nãy con không để ý. Sốc chứ nó lên nó ăn cái trái quá. Nó ở đây giờ nó mấy chục con. Nó rào mấy đó này giờ thấy nãy giờ nó chung nhiều rồi. Mình cũng để cho nó ở luôn chứ mình đâu có bắt nó làm gì. Đâu có dám, bị phá cửa đồ lợi chứ đâu có. Nít nó đâu có vô, phải nó vô nó cũng phá phách rồi, còn cái này giờ mình phá. Trên đây có cái nhánh cây nó hơi bị mục nữa ta. Mục à? Thì nè, cái này nó mục ra đó. Bây giờ bị mình mẹ nó ra thì nó đó, giờ nó sống chỉ cái rễ thôi. Cây này đẹp hơn cây kia nhiều. Cái này đẹp mà. Còn cái kia thì bình thường nó mình cũng đứng tuổi vậy, chứ mà cái kia nó không có râu. Con có thấy đài truyền hình có xuống đây quay Rồi lẽ gì? Con thấy có đài Đồng Tháp xuống đây quay mấy hôm rồi mấy đứa có học trùng trường nó có quay xuống 10 đứa, 5 đứa trai 5 đứa gái. Có cái năm công nhận cây di sản 2015 đó. Có chim ở trên cây nhiều quá, chắc là mát mẻ. Thì chim đồ nó về bằng đêm bằng hôm đồ nó kêu tối ngày về nó ăn trái nè. Có 5 chú phán. Sẵn như con ra coi cái cây ngoài kia thử nó. Đi đường ngoài này. Cây đó thì nó mới cái 80 năm mà. Lúc chú coi đình là chú đã thấy cây nhỏ bên đó hả chú? Cái đến là tách năm tôi biết nè, nó trước mình. Hồi đó mình lại mình nó đã có rồi, bự rồi. Nhưng mà nó không có đủ, vì hôm rồi có nói mà dòm thấy về mình biết nó non đó. Sống của mình mẹ, còn cái này là ta giờ ta sống có bằng rễ. Thì mấy ổng nghiên cứu. Có hôm rồi ổng có vô xin số điện thoại tôi rằng ông Việt Sinh á, ổng chứng nhận cái này nè. Thì ông về ngoài Hà Nội rồi ổng gửi, ông đem thuốc cho tôi xịt bảo dưỡng đó, mà tới nay sao không
nghe không nói bảo gì. dưỡng cái cây nhỏ thôi chú. Cây này, Hết cây luôn. này. Dạ. Trồng cây đó ông không tính. Thì bộ rễ mà thì cũng đẹp lắm ta. Không có rễ lại sụp à, để tương nó. Còn nè, bây giờ em thấy cây này mới đây nè, 80 à. Trời. Rồi tôi cưa bớt này, hồi làm rào này cưa bớt thành nó mất cái hình đó, dấu cưa còn á. Dấu cây tàn cái cánh cạnh nó Cái cũng... cây đó hồi đó nó bự y vậy nè, bên bển đó, rồi sau khi nó lớn lên quá lâu quá nó chết. Còn bây giờ đọc cái rễ bị rễ từ đây chứ sau này khó đứng lâu lắm, bị xuống đây không được nè, mắng đường của đi ta nè. Cái rễ này nó đâm xuống là nó thành một cái rễ y như bển vậy đó. nữa. Bộ rễ cây này cũng đẹp hơn cái cây hồi lúc nãy nữa ha. Lúc nãy bị hồi đó mình không biết mình dọn bớt rồi sau này mới công nhận rồi thành ra mình không dám rớ nữa. Cái rễ lúc nãy nó hơi suông hơn. Có hai cây này thì nó đẹp. Chỉ có cái đó là đẹp nhất. Cây này mình biết ai trồng không chú hay là nó tự mọc lên luôn? Cái này không có trồng, cái này là làm như là tự nhiên là nó lên. Chứ cái này không trồng bị đất nên mình hơi cận ra nè, thành ra không có trồng mà tự nó lên, xanh lên rồi nó đầu nuôi luôn. Thành họ để vậy luôn. Đất bên cái cây đó là của Đình hay là của nhà dân? Giờ cũng của Đình, nhưng hồi đó bị nó hơi lánh vậy người ta không chịu, nhiều cân tàn rồi quá là người ta. Ví dụ như mà điều giờ bị nó tự nhiên mọc thì tất nhiên người ta cho mình làm chứ không á. Cái dáng nó đẹp giống như mấy chuyện cổ tích thấy có mấy cây giống vậy nè. Giống y chang. Cái này thì đúng là thì ai cũng xuống ai cũng nói là cái cây này là đúng mẫu người ta đó. Về di sản là đúng mẫu. Đúng cổ luôn. Phải không?